bể thương rồi. Mua về em Này mua cả máu này này, khổ thân. Thật đừng rơi điện thoại bây giờ. Đi chị em mình đi chợ đây, đi mua đồ đây. Yeah, chị em mình đi mua đồ nhé. Cái gì đẹp mình mua trong kia nhé.
Trên cái giường mới nhé. Cái giường này trông nó rộng rãi thoải mái, cái chỗ này bé tí ti. Chăm nha. Là gì mới của em nào? Thích không? Nào, ngoan nào. Chắc thích cái giường này hả? Có phải không? Nằm lên đây đến mắt nó lim dim này. Thích cái giường này đúng không? Nhớ lấy cái giường kia thì cái dãy còn mấy cái đòi nhảy ra. Hay làm cái giường này khác rồi. Nhảy luôn. Anh con gì anh? Hả? Con gì đấy anh? Con khỉ em ơi. Anh con gì này em mới để Anh bấy về anh thịt. nó bé này này. Thì mấy nó lớn lên thịt mà. Nó bán luôn này. Làm rừng à? Hay là anh bán kìa? Thôi em mua về làm gì em gì đây? Cái gì thương rồi. Anh bấy anh. Thương rồi. Em mua về em Này cũng cẩn thận chết đấy, để anh cầm về anh nuôi mấy nhá gì thôi. bán thì em nó bị thương này không nó khổ hơn đâu. Để em điều trị cho nó. Thôi anh mua về thì bây giờ bán này nó không phải đáng bao nhiêu đâu. Anh bán cho em xong rồi anh lấy bao nhiêu thì em trả tiền. Không nó bán thương này nó bị thương. Nhưng mà em lấy về làm gì, nó bị thương này, em nhìn ra nó bị thương này, anh bấy nó sập bấy này, em lấy về làm gì? Em điều trị cho nó khỏe thì thả nó đi đấy. Thế đấy em trả bao nhiêu thì em trả. Em mua này về cà phê đây. Em cầm trên đây anh cầm tạm được không? Chứ không nó bán như Anh bình thường là anh mấy chục anh không lấy đâu, nhưng mà nếu mà thôi em thích thì anh để cho em thôi.
Đói lắm sao mà gặm tay chị thế. Đói hả? Tí để chị lấy sữa cho nhá. Mình bị cái mụn gì đây? Mụn gì mà nó xinh to quá này. Nó lại qua mũ này, trắng trắng. Khổ thân quá. Mẹ đưa chị xem này. Chắc cũng đói rồi hả? Đấy là cái gặm áo chị thế. Mẹ này có đau không? Cứng lắm. Bây giờ chị bôi thuốc cho em nhé. Bây giờ chị bôi thuốc cho em, chị pha sữa cho em, đói lắm rồi này. Không khổ thân quá. Khổ thân quá. À, chị cũng khóc rồi hả? Thế đi về nhé, về mẹ pha sữa cho chị em uống nhá. Đi. Đi về nhá. Để pha sữa nhé. Đây chơi mi em nhé. Gọi em ơi đi. Em ơi. Đấy. Em đẹp không? Sợ em đi nào. Em ơi. Đây con gọi em đi. Con gọi em ơi đi. Nhanh. Sao? Sao? Em đẹp này cơ mà. Em đẹp lắm nhỉ. Em ơi. Chị xem vết thương cho nào. Chị xem em có bị nặng không nhá. Rồi. Xong rồi nó sưng húp lên này. Sưng to này. Hủ này. Hủ ra này. Đau không? Hủ. Chị xem nào. Giờ chị cho đi tắm xong rồi chị cho đi mua thuốc nhá. Đi xem bác sĩ xem bị làm sao nhá. Để chị lấy mua thuốc về để bôi cho nhá. Như này là hỏng hết. Bị đít này. Sưng to. Cứng đơ vào rồi. Đóng mũ. Chắc là phải chích mũ ra đấy. Mũ cả máu này này. Khổ thân. Thế này mà người ta bộ là bắt về để cho nó khỏi để thịt. Thương thế này mà thịt nhỉ. Để đi tắm nhé. Nè. Chị để đi tắm nha. Tắm sướng mà. Sướng mà ngồi lên thế. Bây giờ mình tắm đầu tiên đúng không?
Mát không? Đẹp thế nhỉ. Trong mắt lại có cái gì đỏ đỏ đấy. Mát không? Nhớ. Đấy. Được dài thế. Đói hả? Chắc đói lắm rồi đúng không? Rất lâu chưa được ăn sữa đúng không? À, chị lấy sữa của em bé cho em ăn nhé. Lấy sữa của chị Hân cho em ăn nè. Chị em ăn thử xem em có hợp không để chị mua sữa khác cho em uống nhé. Gặm tay chị à? Đói lắm rồi à? Ừ? À, chị lấy điện thoại chị gọi cho xe đến rồi mình đi bác sĩ nhé. Alo anh ơi, anh cho em một xe taxi xuống Tranh Chữ nha. Dạ vâng, vâng. Đợi xe xuống rồi mình đi nhé. Để đâu?